Bạn đã bao giờ nhìn thấy một chiếc xe tải vẫn cố di chuyển khi lốp xe đã bị hư hỏng nặng như thế này chưa? Ở những cung đường vận tải khắc nghiệt tại Pakistan, hình ảnh những chiếc lốp nổ tung chỉ còn trơ lại vành thép không phải là chuyện hiếm. Hôm nay, hãy cùng tôi khám phá cận cảnh quy trình thay thế và sửa chữa những gã khổng lồ này ngay trên lề đường, để xem kỹ thuật của những người thợ cơ khí tại đây có gì đặc biệt. Chiếc xe tải này cuối cùng cũng đã tìm được một điểm sửa chữa lưu động. Nói là tiệm nhưng thực chất đây chỉ là một khoảng đất trống ven đường, nơi tập kết của hàng tá lốp cũ và những dụng cụ cơ khí hạng nặng. Đối với cánh tài xế đường dài tại Pakistan, việc nổ lốp là chuyện thường ngày như cơm bữa. Hãy nhìn vào tình trạng của chiếc lốp này, lớp cao su đã bị xé nát, tách rời hoàn toàn khỏi mâm xe. Đây không đơn thuần là thủng lốp mà là sự phá hủy kết cấu do chịu tải trọng quá lớn trong thời gian dài dưới mặt đường xấu. Quy trình bắt đầu, người thợ sử dụng súng bắn ốc chuyên dụng dùng khí nén. Dù điều kiện làm việc trông có vẻ thô sơ, nhưng trang thiết bị của họ khá đầy đủ và mạnh mẽ. Bạn có thể thấy lực vạn của súng rất lớn mới có thể khuất phục được những con ốc đã rỉ sét và chịu nhiệt độ cao này. Một điểm đáng chú ý là hầu hết các xe tải tại đây đều sử dụng lốp đôi ở trục sau để tăng khả năng chịu tải. Khi một lốp bị nổ, lốp còn lại sẽ phải gánh toàn bộ trọng lượng, rất nguy hiểm nếu không xử lý kịp thời. Đây là chi tiết thú vị về mặt kỹ thuật. Khi tháo lớp vỏ ra, chúng ta thấy bên trong vẫn còn sử dụng xăm hay còn gọi là ruột xe. Trong khi vận tải hiện đại ở nhiều quốc gia đã chuyển sang dùng lốp không xăm tubularsi để an toàn hơn khi cán đinh, thì tại Pakistan, lốp có xăm vẫn rất phổ biến. Lý do là lốp có xăm cho phép bơm áp suất cực cao để chở quá tải, một đặc sản của ngành vận tải nước này. Tuy nhiên, nhược điểm chí mạng là khi gặp sự cố, nó thường gây nổ lớn và phá hủy hoàn toàn lốp như chúng ta đang thấy. Phần xăm bên trong đã bị nghiền nát như những mảnh vải vụn. Việc tách phần lốp hỏng ra khỏi mâm xe đòi hỏi sức lực rất lớn. Người thợ phải dùng búa tạ và thanh bẩy để tháo các phe cài. Đây là loại mâm xe cấu tạo nhiều mảnh ghép, đặc trưng của các dòng xe tải đời cũ. Chiếc lốp cũ này chắc chắn không thể cứu vãn, bắt buộc phải thay thế bằng một chiếc lốp mới. Nếu các bạn để ý, thương hiệu lốp xe được sử dụng ở đây thường là các nhãn hiệu đến từ Trung Quốc, với ưu điểm là giá thành rẻ và khả năng chịu tải chấp nhận được cho các cung đường ngắn và trung bình. Và đây là thao tác gây tranh cãi và tò mò nhất trong video này. Trước khi lắp xăm mới vào, người thợ đổ một lượng nước khá lớn pha với dung dịch, có thể là xà phòng hoặc chất làm mát trực tiếp vào bên trong lòng lốp. Tại sao họ làm vậy? Có hai giả thuyết. Một là dung dịch này đóng vai trò chất bôi trơn, giúp xăm xe không bị gấp nép hay dính vào vỏ lốp khi bơm căng, giúp xăm dàn đều. Hai là, theo kinh nghiệm dân gian của thợ địa phương, nước giúp tản nhiệt cho lốp khi xe chạy đường dài dưới cái nóng thiêu đốt của Nam Á. Tuy nhiên, về mặt kỹ thuật, việc để nước bên trong có thể gây rỉ sét mâm xe và mục cao su về lâu dài, nhưng ở đây, sự tiện lợi và hiệu quả tức thời được ưu tiên hơn. Sau khi đã đưa xăm vào, họ lót thêm một lớp yếm cao su để ngăn cách giữa xăm và mâm xe, tránh ma sát sinh nhiệt. Việc lắp lại mâm xe đòi hỏi sự chính xác, người thợ dùng chân và búa để định vị lại các vòng khóa. Giai đoạn bơm hơi là giai đoạn nguy hiểm nhất. Với loại lốp có phe cài này, nếu lắp không chuẩn, áp suất khí nén có thể bắn tung vòng sắt ra ngoài với lực sát thương chết người. Tuy nhiên, với kinh nghiệm lâu năm, người thợ này thao tác rất bình thản và tự tin. Chiếc bánh xe mới đã sẵn sàng để lắp lại lên trục. Mọi thao tác diễn ra nhanh gọn ngay bên lề đường đầy bụi bặm. Qua video này, chúng ta thấy được một góc nhìn chân thực về ngành vận tải tại Pakistan. Không có cầu nâng hiện đại, không có máy ra và lốp tự động. Tất cả dựa vào sức người, kinh nghiệm và những mẹo trong nghề được truyền tay nhau. Một chiếc lốp mới đã được thay thế và chiếc xe tải lại tiếp tục hành trình vạn dặm của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi quá trình sửa chữa thú vị này.